Hello, xin chào tất cả quý vị và các bạn. Được gặp lại quý vị và các bạn trong lòng mình cảm thấy rất là vui. Hôm nay thì mình xin giới thiệu quý vị và các bạn món cơm rang trứng dưa chuẩn gu theo nhà hàng nhé. Quý vị và các bạn đây chứng kiến sản phẩm của mình. Đây, cơm rang rất là ngon, ra rất màu sắc rất là đẹp, và đây là dưa góp. Rồi ăn theo kèm theo con nước canh. Thì nếu các bạn cảm thấy video này hay thì các bạn hãy cho mình xin một like và đăng ký kênh của mình, nhớ nhấn nút chuông để nhận được tất cả các thông báo về video nhé. Rồi bây giờ thì các bạn hãy bắt tay vào làm cùng mình nha. Đây là cơm nguội đây các bạn. Cơm nguội thì cơm các bạn chọn gạo ấy thì các bạn nên chọn gạo Khang Dân nhé các bạn nhé. Khang Dân hoặc là gạo Quy đấy, Quy 5 đấy, thì khi mình rang nó không bị bết, cái gạo đấy nó khô. Còn đây là cơm nguội của gạo BC, gạo BC các bạn ạ. Thì mình có cách để cho nó gạo này khi rang nó không bị bết thì các bạn sẽ cho trứng vào đây. Các bạn đập cho cái lòng đỏ trứng vào nhá, các bạn trộn lên trước khi rang thì nó sẽ không bị bết. Các bạn cho lòng đỏ thôi nhá. Đây các bạn sẽ cho lòng đỏ vào đây, mình sẽ cho 3 cái lòng đỏ vào đây, mình trộn đều lên thì lúc mình rang nó không bị bết các bạn nhé. Còn nếu mà các bạn thổi gạo Khang Dân hoặc gạo Quy thì cái gạo đấy nó khô, nó rời nó rỗng rồi thì nó sẽ không bị bết nha các bạn nhé. Còn gạo này các bạn phải cho cái lòng đỏ trứng này vào thì đảo lên thì nó sẽ không bị bết các bạn nhé. Đó. Rồi mình cho một tí dầu điều vào đây nhé. Cái dầu điều này là trưng từ hạt điều ra các bạn ạ, hạt điều màu đấy. Hạt điều màu các bạn mua ở chợ về và các bạn đun nóng dầu lên và cho vào đấy chiên lên là nó tự thôi ra cái màu của cái hạt điều ấy, là bạn lấy và cho vào rang cơm nó rất là đẹp nhá. Cái màu này có thể làm các món ăn khác rất là đẹp. Mình cho nốt cái lòng đỏ trứng này vào nhé. Các bạn cho lòng đỏ trứng này vào nó cũng rất là đẹp rồi, cái màu nó cũng rất là đẹp. Mình cho thêm hạt điều nữa. Các bạn đảo đều lên một chút nữa mình rang nó sẽ tơi cơm thôi, đơn giản là thế thôi nhé. Còn cái lòng trắng trứng này thì mình sẽ cho cái dầu điều vào đây, một tí dầu điều vào đây mình đánh tan đi. Đây các bạn này, đó, mình cho một tí dầu điều vào đây mình đánh tan đấy nhé. Đó. Rồi ok, thì bây giờ các bạn thái cho mình nửa củ hành tây này nhé. Mình sẽ thái nửa củ hành tây này, thái ăn nhịn nhé. Đấy. Còn làm gì tí nữa mình sẽ bảo, chỉ sau nửa củ thôi, không cần nhiều. Đấy. Thái nịu là thái ngang thái dọc, nó như hạt nịu, nó giống cái hạt nịu này được. Rồi ok, mình sẽ cho ra một cái đĩa và mình sẽ thái dưa nhé. Rồi dưa chua này các bạn vắt thật kiệt nước đi nhé, vắt kiệt nước đi cho mình. Đấy. Mình thái nhỏ ra nhé. Đó. Thái như hành tây. Rồi ok, mình sẽ cho vào cái bát này. Rồi cái dưa chua này mình sẽ cho một tí mì chính vào nhé. Các bạn cho mì chính vào. Rồi ok, các bạn đảo lên cho mình nhé. Đó. Rồi ok, nếu mà có dầu điều thì các bạn cho một tí dầu điều vào đây. Áp dụng cho một tí dầu điều vào đây, chốc nữa mình rang nó đẹp.
Rồi ok, đảo đều lên nhá. Rồi ok, bây giờ thì mình sẽ ra rang nhá. Các bạn hãy đun nóng ra chảo lên nhá. Nóng chảo lên mà cho dầu vào nè. Rồi cho dầu vào, mình sẽ cho dầu vào nha. Rồi. Okay. Khi dầu đã nóng các bạn cho cái hành tây thái liệu vào nha. Từ từ nè. Quá thơm quá ha. Các bạn phi thơm hành tây này lên nhá. Phi thơm nhá. Phi thơm hành tây nhá. Phi thơm vàng lên nhá. Rồi, hành tây nó vàng mình cho trứng vào nha. Cho trứng vào này. Bạn đánh này. Đánh đây cho mình. Đẹp không? Đẹp đúng không? Cho thêm tí dầu vào. Đó. Độc lòng trắng mà khi cho vào xào mà trông giống cả không có ha. Ok nha. Các bạn đảo khi nào mà trứng nó phôi cho ra nhá. Lấy dầu quá, ít dầu quá nó bị sát này, dầu quá nó sát chảo nha. Cái hai nữa là độc lòng trắng là nó hay bị sát chảo. Rồi mình cho tí hạt nêm cà loi nhá. Rồi ok, các bạn tắt bếp và cho ra đĩa cho mình nha. Vẫn trong mùi nha, không ra ngoài đâu nha. Rồi ok, bây giờ các bạn cho dầu vào. Rồi khi nóng dầu anh em cho các bạn cho cơm vào cho mình nhá. Các bạn dầm những cái cục vừng ra. Cảm thấy mấy dầu thì mình cho thêm tí dầu vào. Mình cứ rang nhỏ lửa cho đến khi cơm khô hết nước anh em nhé, bạn nhé. Rồi khi mà cơm đã sôi ra, các bạn cho một xíu hạt nêm cà rô này vào này và một chút mì chính vào nhé. Chính này, bạn này. Rồi, bắt đầu mình cho to lửa lên một tí. Đảo lên tăng. Tầm các bạn đảo nhanh thì các bạn cho to lửa vào. Bạn nào chậm thì các bạn cho nhỏ lửa thôi. Nếu các bạn không sóc được thì các bạn cho nhỏ lửa thôi. Đảo chậm mà cho lửa to lửa nó sẽ bị cháy. Cháy cơm nó không ngon.
các bạn rang săn hạt tôm nhé. Trước khi cho dưa vào các bạn rang săn hạt tôm khi cho dưa vào. Khi tôi đã săn các bạn cho dưa vào cho mình nhé, cho dưa vào. Rồi các bạn đảo đi. Rồi khi dưa đã chín ngon lành rồi anh em, các bạn cho trứng vào cho mình. Cho trứng vào, các bạn cho vào đây cho mình. Tắt bếp đi và cho mình bơ vào nhé. Bạn cho lấy dùng bơ Tường An này hoặc là bơ khác được. Cho mình tí bơ vào nhá. Rồi cho hành hoa vào nhá. Bơ hành hoa này. Và một chút tiêu xay nhé. Rồi ok, mình đảo đều lên xong rồi. Rồi mình sẽ ra đĩa nhá. Rồi các bạn ơi, đây đúng theo kiểu phong cách nhà hàng nhá các bạn nhá, chuẩn luôn. Đây mình ăn cơm dưa là phải có dưa chuột muối này, dưa chuột muối này, và nước canh là nước dùng đó, nước dùng hầm xương đấy. Nhìn cơm rất là ngon, các bạn thấy màu sắc rất là đẹp, ăn rất là ngon nhá. Các bạn ăn cơm rang là các bạn phải uống Pepsi nhá, Mirinda, Messi thì nó với nhanh tiêu đấy. Mình nói đùa thôi, nói cho vui vào. Rất là ngon luôn, các bạn thấy đĩa cơm rất là ngon đấy, ăn với dưa góp, dưa chuột đây, dưa chuột đây. Các bạn thấy ok không? Nếu mà thấy ok thì hãy cho mình xin một like và đăng ký kênh của mình nha. Đó. Rồi xin chào tất cả quý vị và các bạn. Xin hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong video tiếp theo. Bye bye.